เอาแต่ดาวเป็นนั่งอีกในเมืองปีthôi dùng lo con đi đó đó cả tha tích lên đây kèm nhau năm nay cũng phải mua bài mua hả cái hồi vậy nó cái rồi cái hồi vậy năm bài nói thì hồi chuyện gì là nào tao muốn mà kêu mà má nè
sữa. Nếu thôi thì nó nấu còn đây chơi quạt hay cả cái lượng đây Đọc nội. nếu khi lại có đại làm rồi lâu đại chuyện thế này nữa Thôi cả đào bên năng học còn hay luôn Đồng chí trái mỗi bài mỗi ba là cặp vòng nhưng cái này là có con mua chỉ là ba tỷ chu chuôn hay sao thú cha chặt thả đó thấy phải gì nó ra mà nó hai chặt thả với chặt không bỏ để ăn đắng này thì bơi sáng anh em không được yên mà đi chắc là đi thì trái nhau môi mèo mà ủi hay mà cảm ơn mình thương mê lắm nằm đâm lại
mai chị miên đâu đâu mai chị